À, tính lý quý ông quý bà thì chú ông trưởng tộc hoặc là ông bà ông nam chủ hôn hoặc ông bà mẫu chủ hôn cai đăng như thế nào đó thì cũng xin nhờ sự góp ý của quý ông bà để chú rể tiến hành thượng đăng. Như là đôi đèn cầm hai bên luôn hay là cầm cái gì? Dạ. Rồi giờ ông tuyển tập biết cái việc làm gì. Có nhiều cái thông lệ cấm ở trên bộ lư và cấm hai bên thiên đàng. Ai cảm thấy chỗ nào mà cấm? Hai đàng. Quay vô trong một cái. Lấy cái ông lên xuống. Được lên xuống. Cấm lên đó. Rồi quên chứ chưa. Một trái. Không có cấm bên hai bên. Con nghe con. Đi về cho nó đi. Bây giờ để cho chú rể thượng đăng luôn đi. Con để dây cho nó nghiêng ra ngoài nó. Hai chút thôi. Hai cây hơi gọi anh chút xíu rồi để chát quá. Chát cũng được, rồi cũng được. Chút thôi. Rồi chút con. Rồi, xin thỉnh ý cho cháu lại ha cháu. Cái lễ bái tộc con quay và xin thỉnh ý là cho cháu nó xá hay lại con quay qua với ông xá hay xá quay coi bà xá hay xá thưa quý ông quý bà tôi xin trình cái lễ đại họ thì lại họ tộc bên gia tộc của nhà gái thì tôi xin nhờ sự hướng dẫn của ông đại diện hoặc ông trưởng tộc bên họ tộc của nhà gái hướng dẫn giúp chú rể để chú rể ra mắt chú rể con mãi mãi khoan khoan mãi không mà rồi sáng ngoại hai sáng hỏi cho chụp đại thôi chứ phải không nghe gì mà nhưng mà có mình căng lúc mình nhìn hơn để thôi ra không nhìn lên cái chụp ủng không hình lắm tình ngoại về bác uống rượu còn sáng hay sáng cái tiếp là gì tắm rồi nè rồi gì lên gì lắm rồi dạ có ngày thì ai ngoại không bác ơi dạ rồi đây giùm con thế nào rồi hai chú ghẻ cười thôi chú ghẻ cho đẹp ghê chú ghẻ đứng xích vô cái hang bà cùng cái ly giùm con ha rồi ghẻ cho tôi ghẻ đẹp ghê rồi đẹp đó xin tình lý cho hai ngồi làm chút cũng tỉnh hai bà ngồi lại chút chẳng đây mời quý ông quý bà thành vợ thành chồng rồi chị ra đây luôn bác ơi dạ xin mời hai ông bà hả phần lễ cho qua này xin nhờ bên họ tộc bên gia tộc nhà gái cho cô dâu ra lễ giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống và em đến như nắng lung linh em đã cho tim anh rung động em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh.
Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng tiếp theo tôi xin thỉnh ý là cái phần mâm độc là phần lễ dỡ mâm chầu. Đúng ra ngày xưa thì ba bữa dỡ mâm chầu, mà xin thỉnh ý quý ông quý bà bên hội đồng gia tộc bên nữ chú hôn cho dỡ mâm chầu hôm nay là bước luôn ở luôn đi rồi là trầu thương cao, trầu quấn quấn buồn cao, câu thủy chung dây trầu, cao đứng bên dương trầu, tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau, cao lẽ đôi dây trầu, cao buồn buồn làm sao? Trầu là trầu thương cao, trầu ước mơ ngày sau, cao ấy cao thương trầu, cao ước mơ tình đầu, lời nguyện thề bên nhau, tình mãi luôn gần nhau. Ban đầu duyên nồng đừng buồn đau. Xa cao ấy trầu nhớ, dẫn cao trầu buồn. Trầu ơi sao thương quá, cao ơi sao mặn mà. Duyên trầu còn quấn quýnh bên nhau. Trầu xanh bao nhiêu lá tình cao. À, hôm nay tôi xin tạm sơ kết tới đây. Tôi xin thay mặt họ tộc, bên gia tộc của nhà trai xin chân thành cảm ơn quý ông quý bà bên hội đồng gia tộc của nữ chú hôn đã tạo mọi điều kiện, đã tạo mọi sự dễ dàng cho gia tộc chúng tôi đến làm lễ hôm nay. Xin chân thành cảm ơn và xin chúc toàn bộ quý ông quý bà bên hội đồng gia tộc bên nữ chú hôn sức khỏe dồi dào và làm ăn phát tài. Trước khi trình ba cái lễ sau cùng là lễ rước dâu, là rước tô dâu, lễ thỉnh họ tộc của nhà gái đến họ tộc của nhà trai và phần kiếm, thì tôi xin thỉnh ý quý ông có bổ sung gì không để tôi tiếp tục trình ba lễ sau cùng. Hỏi ông ơi, cho tôi nhắn gửi nỗi nhớ quê xa, bao ngày qua cách trở nhớ từng nhánh mộ sâu nước lũ, nắng sớm mưa chiều trên đồng ruộng xa. Ơi miền quê yêu mến, tha thiết ngọt ngào dâng trào tình quê. Tiếng anh hai đường sao mà thương quá, sao câu giọng cổ điệu lý quê hương, thương là thương quá làm sao. Câu ca dao mẹ hát tiếng ru hơi giấc ngủ à ơi, nghe xa xăm giọng hát tiếng đàn kim như gợi lòng.
chiều hè tôi trở về quê, sau nhiều năm xa cách quê nhà, xa dòng sông bên nước con đò, xa mái tranh nghèo, xa đồng ruộng sâu. Rồi một chiều tôi trở về quê, có người em gái nhỏ năm nào ra mừng vui tay đón vây chào, em hé môi cười nghe lòng nhiều xuyến xa. Ơi miền quê trong tim, miền quê đầm tình với bao ước mơ tuổi thơ. Ơi đẹp làm sao bờ đê con xanh xanh lũy tre, hàng dừa nghiêng mênh mông đồng lúa bát ngát xanh trời mây. Gió rì rào bồng bềnh mái tóc em gái nhỏ bên cầu đợi anh, nhìn ngoại buồn đôi mắt sầu man mác, sâu lắng ân tình tràn chưa nỗi niềm thương. Rồi một ngày tôi lại xa quê, xa người em chung xóm chung trường, xa ngoài tôi bóng ngã xê chiều, xa mái tranh nghèo, xa đồng ruộng sâu. Hẹn một ngày tôi sẽ về đây, bên ngoài xưa yêu dấu năm nào, bao niềm vui kia sẽ dâng trào, ước mơ dạt dào hẹn ngày bên. Đón chàng duyên dáng mộng mơ, trăng rùng trên dòng sông ngân nga, thuyền ngủ rất êm qua. Nhịp cầu duyên ngày xưa đón đưa ta lại qua. Đường quê hương thanh thang muôn nơi, có em về đẹp thêm màu.